Hôm nay là mình sẽ nấu một cái món, đó là món trứng chiên với cái rong biển. Rong biển này người bạn cho mình lấy mình rửa sạch rồi mình ngâm rồi nó nở ra, mình rửa sạch rồi mình để ráo lại đó. Đây các bạn. Rồi tiếp theo là chúng ta sẽ đập trứng bỏ vô. Cho trứng bỏ vô. Mình xài trứng vịt nha các bạn. Tiếp theo ta cho vô chút xíu đường. Ít thôi, nhiều nó khác đấy. Xíu bột ngọt. Miếng muối nha. Cái này trong cái rong biển thì nó mặn rồi mình để ít thôi. Theo ta sẽ đánh nó lên, đánh nó lên. Cái này rong biển hơi nhiều rồi. Đánh nó lên. Đánh cho đều các bạn, không đều là cái muối của mình nó không tan, nó chỗ mặn chỗ lạc nó không ngon. Đánh đều lên. Nhìn cũng được. Cái gì ta chiên trứng, ta chiên củ hành thì mình không có củ hành, cũng có củ hành nhưng mà tại mình muốn làm món lạ hơn, ở trong biển mình chiên thử có ăn được không nha. Đây. Bật bếp lên. Bếp lên. Ta chờ cho chảo nó nóng lên rồi chúng ta sẽ cho dầu vô. Đây dầu của mình. Good meal nha. Bữa ăn tốt. Good meal là bữa ăn tốt. Meal là bữa ăn. Chờ trong khi mình chờ chảo nóng nè. Cái này bếp điện tử cũng lâu nóng đó các bạn. Cho vô miếng dầu đi. Đó thôi. Nhiều cũng được. Mình ăn ít dầu thôi. Dầu nhiều cũng không tốt. Cái này chắc là ăn cũng ngon mà không biết nữa, mình thử coi sao. Cơm thì mình nấu chín rồi, làm món này ăn cơm chung với cơm. Chảo vẫn chưa nấu các bạn, đợi chút nữa.
chừng nào dầu nó sôi lên á mình chiên mới ngon, dầu mà nó chưa sôi chiên đúng không, sôi lên thôi nhưng mà đừng để lâu quá thì nó cái axit béo trong dầu á nó chuyển thành cái chất gây ung thư cũng tốt. Nói chung cái này nó cũng lên bọt rồi, chuẩn bị sôi rồi, ta cho vào đó, cho vào chiên thử. Cái món này kết hợp trứng vịt của Việt Nam với rong biển của Nhật Bản các bạn. Cái này của người bạn thích xài đồ Nhật, mua đồ Nhật bên sách tay bển về rồi tặng mình ăn, nên mình làm món lạ này thử xem sao. Nhưng mình nghĩ ăn cũng được đó. Đây các bạn thấy chưa, nó vàng lên rồi, cái coi bộ cũng hấp dẫn đó. Bây giờ mình đang nghe mùi thơm bốc lên, mùi thơm của trứng kết hợp với cái rong biển các bạn, thơm các bạn, mùi dầu nữa, nghe hấp dẫn lắm, có bụng luôn, nghe có bụng muốn ăn cơm liền. Mà chưa được, cái này chưa chín, đợi chút nữa, chắc mình phải lấy cái nắp mình đậy lại đó. Đây mình đậy lại đi, không có cái nắp bời nữa mà nó nắp nhỏ, đợi đỡ thì chứ xây rồi. Một lát nữa này mình giảm bớt nhiều cái sợ nó khét á, thơm quá. Giờ khoảng chừng 3 phút nữa mình dỡ ra. Đó, nó giống như mì gói vậy đó, mình đón vậy thôi, hên xui nó khét, nó khét rồi nó quét. Rồi nó cũng 3 phút à, mình tắt bếp à, bếp mình dễ ra. Đó, hấp dẫn chưa, hấp dẫn chưa. Đó bây giờ tương đối hấp dẫn đó, đợi một chút nữa chứ mình lấy ra mình ăn với cơm trắng đó các bạn. Đó. Cũng được à. Vậy thôi mình lấy ra mình dùng thử coi sao. Đó, mình mới cơm đây. Gấp cái này ra, cắt làm đôi đi, nó cũng bự quá. Lưng nó cũng vàng quá. Đây.
Đó, mình đem ra kia cái mình ăn. Giờ mình tới này mình ăn thử nha. Đây đây, ăn thử một miếng. Đó, một miếng không, lạ lắm các bạn ơi. Nó trứng vịt mình bỏ rong biển vô, cái nó dai dai, ăn có cái mùi rong biển, nó thơm thơm, cũng ngon. Mình làm miếng nữa coi. Đây, ngon thiệt. Này ăn với cơm á, thử với cơm á, thử với cơm nè. Hấp dẫn. Nói chung các bạn có điều kiện thì làm món này ăn thử nha, cũng được lắm nè. Mời các bạn nhé. Các bạn nếu thấy video clip này hay thì nhớ like, subscribe để theo dõi những cái video tiếp theo nha. Chào tạm biệt các bạn.